đi trọn vẹn từ trang đầu tiên cho tới trang cuối cùng để giúp bạn xây dựng sự bình yên, an vững nội tâm để có thể tận hưởng trọn vẹn hành trình sống của mình. Ruby có thể giới thiệu một số cuốn sách nên đọc được không? Đây là câu hỏi mà tôi nhận được rất nhiều trong thời gian qua. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn một số những cuốn sách đã có tác động rất lớn tới cuộc sống của tôi và hy vọng rằng chúng cũng có thể bằng một cách nào đó thay đổi cuộc sống của bạn. Năm mới đã đến rồi. Đây là lúc mà chúng ta làm mới bản thân, là lúc chúng ta đầu tư cho sự phát triển của chính mình, phải không nào? Vì vậy, việc dành thời gian bên những trang sách hay là một việc đáng làm. Cá nhân tôi là người đọc sách khá nhiều và khá rộng. Những cuốn sách tôi đọc thuộc rất nhiều những chủ đề đa dạng khác nhau, từ tâm lý học cho tới kinh doanh, văn học, thơ ca, thậm chí khoa học tâm linh và cả khoa học viễn tưởng. Do đó sẽ không thể giới thiệu với các bạn tất cả những cuốn sách mà tôi nghĩ rằng bạn nên đọc trong một buổi như thế này. Vì thế trong video này tôi sẽ chỉ chia sẻ với các bạn những cuốn sách nên đọc thuộc chủ đề phát triển bản thân, hay còn gọi là những sách self-help, bởi vì tôi nghĩ đó là điều các bạn quan tâm. Cuốn sách đầu tiên không thể không nhắc tới đó chính là Nghĩ giàu làm giàu, Think and Grow Rich của Napoleon Hill. Đây là một trong những cuốn sách phát triển bản thân đầu tiên mà tôi may mắn đọc được khi ở tuổi 20. Cuốn sách này 100 năm sau khi xuất bản, nó vẫn là một kiệt tác và là sách gối đầu của rất nhiều những người thành công và nổi tiếng. Nào, chữ giàu ở trong tiêu đề có thể khiến cho bạn nghĩ rằng cuốn sách này chỉ tập trung vào việc đạt được những mục tiêu vật chất. Tuy nhiên, cuốn sách này bên cạnh việc hướng dẫn bạn đạt được những mục tiêu về tài chính, nó còn là một cuốn cẩm nang chỉ cho bạn cách để có thể đạt được mọi mục tiêu trong cuộc sống của mình. Giá trị lớn nhất của cuốn sách này theo tôi nằm ở việc nó nói tới sức mạnh của suy nghĩ tích cực cũng như tầm quan trọng của việc có một khao khát cháy bỏng. Trong cuốn sách này, tác giả cung cấp cho chúng ta những kiến thức cơ bản về việc lập kế hoạch, ra quyết định, về sức mạnh của sự bền bỉ và cả những gì bạn có thể học được từ chính nỗi sợ của mình. Đây chắc chắn không chỉ là một cuốn sách dạy làm giàu, mà nó là một cuốn sách chỉ dẫn tuyệt vời giúp bạn tìm ra thứ thực sự quan trọng với bạn và con đường để đạt được nó. Cuốn sách thứ hai bạn nên đọc là một cuốn sách mà tôi vô cùng yêu thích, có tên là Nhà giả kim, tiêu đề tiếng Anh là The Alchemist. Đây là một cuốn sách mà tôi đã đọc đến lần thứ 2 và lần nào cũng đọc từ trang đầu cho đến trang cuối, liền mạch chỉ trong một ngày. Cuốn sách kể về câu chuyện kỳ diệu của Santiago, một cậu bé chăn cừu với khao khát muốn thực hiện một cuộc hành trình để đi tìm kiếm báu vật. Từ quê nhà ở Tây Ban Nha, cậu hành trình dọc suốt Ai Cập cho đến khi cuối cùng gặp được nhà giả kim. Câu chuyện tìm kiếm báu vật của cậu bé Santiago dạy cho chúng ta rất nhiều những kiến thức, những trí tuệ cơ bản về việc lắng nghe trái tim mình, về việc nhận biết những dấu hiệu trên đường đời và trên tất cả, đó là tầm quan trọng của việc theo đuổi ước mơ. Đây là một cuốn sách rất thú vị và nên đọc. Cuốn sách thứ 3 tôi muốn chia sẻ là một cuốn sách rất đặc biệt. Nếu tôi chỉ có thể chọn duy nhất một cuốn sách để đưa vào danh sách nhất định phải đọc, thì tôi sẽ chọn cuốn này. Cuốn sách Đi tìm lẽ sống của Viktor Frankl. Cuốn sách kể về cuộc sống của tác giả khi ở trong trại tập trung của Đức Quốc xã. Ông chia sẻ về trải nghiệm của mình và những tù nhân ở đây. Dĩ nhiên, cuốn sách là một sự tái hiện chân thực về hiện thực tàn khốc và có thể bạn sẽ thấy khó khăn khi đọc. Nhưng bài học từ câu chuyện này quả thực là vô giá. Đối diện với nỗi sợ hãi sẽ phải sống trong địa ngục trần gian đó cho đến cuối đời, tác giả kể về câu chuyện của những con người đã tìm thấy ý nghĩa cuộc đời trong nghịch cảnh và những con người đã bị hoàn cảnh nghiến nát. Thông điệp chính từ cuốn sách này đó là việc tìm lẽ sống là một phần cốt lõi của mỗi con người. Từ kiến thức của một nhà tâm lý học kết hợp với trải nghiệm thực tế trong trại tập trung, tác giả đã chỉ cho chúng ta thấy tầm quan trọng của việc đi tìm lẽ sống và việc sống không có ý nghĩa là như thế nào. Các bạn thân mến, đau khổ là một phần tất yếu của cuộc sống, nhưng cách chúng ta đối diện với nó như thế nào lại tùy thuộc vào mỗi người.
Và nếu như chúng ta tìm thấy lẽ sống của mình, thì ngay cả trong những hoàn cảnh tồi tệ nhất, ta vẫn có thể tiến về phía trước. Một cuốn sách tiếp theo rất đáng đọc có tên Sức mạnh của hiện tại, The Power of Now của tác giả Eckhart Tolle. Đây là một cuốn sách mà có lẽ không cần thêm bất cứ lời giới thiệu nào, bởi nó rất nổi tiếng và đã tác động tới nhận thức của rất nhiều người. Nó đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người trên thế giới để sống một cuộc sống ý nghĩa hơn, giàu trắc ẩn hơn thông qua việc thực hành chánh niệm tỉnh thức. Khái niệm tỉnh thức ở đây tác giả đưa ra đó là việc nhận thức không phán xét trong từng khoảnh khắc. Cuốn sách này dạy cho bạn cách buông bỏ những dính mắc vào suy nghĩ hay trạng thái tinh thần của mình để từ đó có thể thực sự trân trọng giây phút hiện tại một cách trọn vẹn. Cuốn sách thứ 5 có lẽ cũng là cuốn sách đặc biệt nhất, đó chính là cuốn sách của bạn. Cuốn sách về cuộc đời của bạn mà mỗi ngày bạn sẽ viết lên một trang. 365 ngày là 365 trang. Vậy bạn sẽ lấp đầy những trang giấy ấy bằng những điều gì? Những niềm hạnh phúc, sự bình yên, những bài học quý giá. Mỗi chúng ta bằng chính hành trình sống của mình, từng ngày một cũng đều đang viết nên câu chuyện của mình, câu chuyện kể về cuộc sống của chúng ta. Bên cạnh việc đọc sách thì việc viết ra những suy nghĩ của mình dưới dạng nhật ký là một điều đã giúp ích tôi rất nhiều trong hành trình phát triển của mình. Viết là một phương pháp tuyệt vời để giúp cho chúng ta có thể kết nối và thấu hiểu chính mình, có thể rèn luyện sự tỉnh thức và thậm chí chữa lành. Để giúp cho các bạn có thể hình thành được thói quen viết lách tuyệt vời này, tôi đã thiết kế nên một cuốn sổ nhật ký 365 ngày bình yên để bạn có thể viết ra và lưu giữ lại những khoảnh khắc trong cuộc sống của mình. Trong cuốn sổ nhỏ này đã có sẵn những câu hỏi gợi mở, những đề xuất hành động để bạn có thể làm theo, đi trọn vẹn từ trang đầu tiên cho tới trang cuối cùng để giúp bạn xây dựng sự bình yên, an vững nội tâm để có thể tận hưởng trọn vẹn hành trình sống của mình. Bạn có thể comment trong phần bình luận ngay dưới video này để đặt cho mình một cuốn sổ và bắt tay vào viết lên câu chuyện cuộc đời bạn nhé. Bạn thân mến, vậy là tôi đã vừa chia sẻ với các bạn một số những cuốn sách có ý nghĩa với tôi. Hãy dành thời gian để tìm đọc chúng nhé. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi và hãy luôn luôn nhớ rằng thế giới này cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Nếu bạn thấy nội dung này có giá trị, hãy nhấn nút chia sẻ hoặc gửi cho những người mà bạn biết đang cần nghe nhé. Rất có thể một ai đó sẽ trở nên tuyệt vời hơn nhờ vào sự chia sẻ hào phóng của bạn. Cũng đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất cứ một video mới nào. Ngoài ra, hãy để lại một vài dòng trong phần bình luận để chúng ta có thể kết nối sâu thêm bạn nhé. Cảm ơn bạn vì đã ở đây.